Vùng hoang dã Ấn Độ, nơi những kẻ săn mồi đáng sợ nhất cùng nhau tranh giành sự sống. Từ bước chân quyền uy của hổ Bengal, tiếng gầm vang trời của sư tử châu Á, đến sự lén lút chết chóc của báo hoa mai, tất cả tạo nên một vương quốc khốc liệt đầy hiểm nguy. Những khu rừng rậm rạp che giấu vô vàn cuộc rượt đuổi sinh tử, nơi kẻ mạnh luôn có cơ hội thống trị, còn kẻ yếu buộc phải gục ngã. Hãy cùng khám phá thế giới hoang dã đầy kịch tính này để hiểu rõ hơn về bản năng, sức mạnh và nghệ thuật sinh tồn của những sát thủ thực thụ trong tự nhiên. Chào mừng đến với những kẻ săn mồi nguy hiểm ở Ấn Độ. Một ngày hè đang đến trên khắp Ấn Độ. Ngày này giống như mọi ngày khác sẽ là cuộc đấu tranh sinh tồn cho cộng đồng động vật hoang dã Ấn Độ. Một số loài động vật sẽ không được nhìn thấy mặt trời mọc lần nữa. Đối với chúng, đồng hồ đã đếm ngược. Bây giờ là 6 giờ sáng, một trong những loài động vật đầu tiên xuất hiện từ lúc chạng vạng, cũng là một trong những loài hiếm nhất. Tê giác, một sừng lớn có thể từng sinh sống ở nhiều vùng Nam Á, nhưng hiện chỉ được tìm thấy ở Đông Bắc Ấn Độ và Nepal. Khi trưởng thành, chúng chỉ dễ bị những kẻ săn trộm. Nhưng tê giác Ấn Độ non thường được vua của những đồng cỏ này cầu nguyện. Hổ sẽ giết chết đến 20% tê giác non. Và ánh sáng mờ ảo vào thời điểm giao thoa giữa đêm và ngày có thể hoàn hảo cho săn bắn. Nhưng ngay cả tê giác, con cũng có khứu giác và thính giác phát triển tốt. Con hổ rình rập mẹ và con non có thể là một trong những thợ săn lén lút nhất trong rừng rậm Ấn Độ. Nhưng những con tê giác này biết điều gì đó nguy hiểm sắp đến. Con hổ có nhiều lựa chọn con mồi vào sáng nay. Vùng hoang dã của Ấn Độ đầy rẫy những kẻ săn mồi tiềm năng. Đây là nơi duy nhất trên trái đất mà hổ, báo và sư tử đang rình rập, và gần chục loài mèo săn mồi khác. 5 loài chó hoang cũng lang thang trên đất. Ít nơi nào có nhiều động vật ăn thịt lớn như vậy. Với hàng ngàn loài con mồi phù hợp cho chúng, đây là bình minh trong thiên đường của thợ săn. Hổ Bengal hay hổ Ấn Độ là loài săn mồi đơn độc và có thể hoạt động cả ngày lẫn đêm. Bộ lông sọc của mỗi con hổ đều độc đáo, nhưng mỗi bộ lông đều có chung mục đích gây chết người. Con trâu và hươu mà loài mèo này săn không thể nhận biết màu đỏ cam hoặc vàng. Kết hợp với những sọc phá hoại của hổ, nó ẩn núp rất kỹ trong bóng tối. Nhưng vào sáng sớm, con hổ này phải rời khỏi chỗ ẩn núp để uống nước từ một hồ nước. Cái hố nước này yên tĩnh đến kỳ lạ. Những con vật khác nhìn con hổ đi một cách rộng rãi. Riêng con hươu đang trong tình trạng báo động.
Chúng có sự hiểu biết tinh tế về hành vi của hổ. Chúng dường như biết rằng với cái bụng đầy nước và mệt mỏi sau một đêm săn mồi, con hổ này khó có thể ra khỏi đường để đuổi theo một con hươu chân đất. Đó là một đánh giá được tính toán. Con hươu báo động đang lùi lại với tốc độ vượt trội của mình, sủa vào con hổ để xem nó đang đi đến đâu. Con nai có thể đã giành chiến thắng trong cuộc đối đầu này, nhưng khi con hổ biến mất vào bụi rậm, nó sẽ nhận thấy con hươu nhỏ. Khập khiễng đánh dấu nó là con mồi có khả năng. Đến 8 giờ sáng, ngày mới thực sự bắt đầu. Những con vật sống trong đêm của Ấn Độ đã đi ngủ. Bây giờ là lúc những thợ săn ban ngày bắt đầu vòng đi săn của họ để tìm kiếm một bữa ăn để mang chúng đến một ngày khác. Những kẻ săn mồi của Ấn Độ đang rình rập những rừng theo bầy lên đến 30 con. Chúng có thể phát triển đến kích thước của chó chăn cừu, một loài săn mồi đáng gờm đặc biệt là khi chúng làm việc cùng nhau với số lượng lớn. Ngay cả những con hươu có kích thước đầy đủ cũng là con mồi tiềm năng. Chó rừng duy trì lãnh thổ riêng của chúng, nhưng cũng rất vui khi làm việc và chơi với các nhóm búp bê khác. Cặp đôi trẻ này đã tách khỏi những người khác, có lẽ để bắt đầu cuộc sống riêng của họ. Đánh dấu lãnh thổ của chúng là một công việc khó khăn. Nhưng tuần trăng bật sắp kết thúc. Để bầy mới này thành công, hai con chó này phải là những thợ săn thành công mà không cần những người bạn cùng bầy khác giúp đỡ. Chúng cần phải giết chết con mồi ngay hôm nay. Nhưng những con vật trẻ và thiếu kinh nghiệm này đã vật lộn. Những con chó săn đang bị săn đuổi. Đối với những thợ săn bầy đáng gờm nhất trong khu rừng Ấn Độ, buổi sáng là thời gian để nghỉ ngơi. Chúng thư giãn trong bóng râm cho đến khi đến lúc tiếp tục cuộc tìm kiếm con mồi liên tục. Sư tử châu Á là loài sư tử duy nhất được tìm thấy bên ngoài châu Phi. Đó là sư tử của đấu trường La Mã. Chúng từng thống trị vùng hoang dã từ đây đến châu Âu. Ngày nay, môi trường sống cuối cùng còn lại của chúng tập trung vào khu rừng Tây Bắc Ấn Độ. Không giống như sư tử châu Phi, sư tử châu Á đực và cái sống khá tách biệt, chỉ thỉnh thoảng mới tụ tập lại để kiếm ăn hoặc giao phối. Phần thời gian còn lại là con cái cai quản trong bầy. Trong khi con đực bận rộn làm vua của lãnh địa của chúng. Con đực này phải bảo vệ lãnh thổ của mình bằng cách đánh dấu mùi và gầm lên để cảnh báo những kẻ xâm lược. Anh ta có thể kiểm soát tới 180 km vuông rừng. Nhưng anh ta không đơn độc. Anh ta có một đồng minh,
có lẽ là một người anh em giúp anh ta bảo vệ vùng đất của mình. Nhưng ngay cả khi có sự giúp đỡ, những con sư tử này cũng chỉ có thể hy vọng giữ được vị trí dẫn đầu bầy đàn trong vài năm. Phòng thủ của chúng liên tục bị thăm dò. Lần này là một con sư tử trẻ sẵn sàng thử thách bản lĩnh của chúng. Nhưng hai con sư tử phòng thủ là quá nhiều và kẻ thách thức trẻ tuổi phải rút lui. Khi mặt trời mọc cao hơn, nhiệt độ mặt đất ở Ấn Độ đã vượt quá 25 độ. Sự thoát khỏi cái nóng bắt đầu kiểm soát cuộc sống và chuyển động của các loài động vật. Cả con mồi và kẻ săn mồi. Đã 4 giờ trôi qua trong hành trình 24 giờ này với động vật hoang dã của Ấn Độ. Những khu rừng rậm rạp của đất nước này là môi trường sống 3 chiều phong phú, nơi các loài động vật không chỉ sống cạnh nhau mà còn ở trên và bên dưới. Những con khỉ xám Ấn Độ này đã đến khu rừng này để tìm kiếm quả sung. Mưa giữa buổi sáng đang đến và cây này cũng sẽ cung cấp nơi trú ẩn như thức ăn. Gần như ở bất cứ nơi nào chúng mọc cây sung là loài chủ chốt hỗ trợ nhiều loài động vật. Nhiều loài chim, động vật có vú và bò sát dựa vào cây sung hơn bất kỳ nhóm thực vật nào khác trên trái đất. Ở vùng nhiệt đới, chúng là cây sự sống. Thật đáng kinh ngạc, hầu hết các loài cây cực kỳ quan trọng này và tất cả các loài động vật phụ thuộc vào nó đều dựa vào một loại ong bắp cày cực nhỏ để sinh tồn. Chỉ có loài ong bắp cày nhỏ xíu mới có thể xâm nhập vào hoa sung và thụ phấn cho chúng để quả phát triển. Nếu không có ong bắp cày, những cây này sẽ cằn cỗi và các khu rừng nhiệt đới trên thế giới sẽ khác những nơi. Bên dưới cây sung, mặt đất đầy trái cây rụng lên men trong cái nóng mùa hè. Và những con khỉ Ấn Độ đủ tinh vi để tận dụng rượu miễn phí. Bữa trưa dạng lỏng đều thịnh hành với nhóm này. May mắn thay, chúng rất vui khi say. Không quá mệt mỏi và xúc động mà là cảm xúc và sau đó mệt mỏi. Vấn đề là đây không phải là nơi để mất cảnh giác. Một con báo đang ở gần và nó có thích khỉ. Nhiệt độ giữa trưa và độ ẩm cao kết hợp với nhau. Ấn Độ. Mây dòng phát triển khi độ ẩm bị cuốn lên cao bởi không khí ngưng tụ và hứa hẹn mưa. Những thân cây được sân trong vùng đất ngập nước của Ấn Độ thở hổn hển như một cách chống lại nhiệt độ căng thẳng. Chim không có tuyến mồ hôi nên thở hổn hển là một trong những cách chính của chúng để làm mát bản thân. Những thân cây non hơn có thể trú ẩn khỏi ánh nắng mặt trời trong bóng râm của cha mẹ chúng. Nhưng những thân cây này
cũng có thể mang đến một cơn mưa rào mát mẻ cho gia đình trẻ của chúng. Ở những ngọn đồi nhiệt đới phía nam Ấn Độ, những cơn mưa buổi chiều đã đến như chúng vẫn thường đến vào hầu hết các ngày từ tháng 6 đến tháng 9. Ở vùng nhiệt đới, cây có thể ra quả nhiều lần trong năm, tạo ra nguồn cung cấp thực phẩm gần như thường xuyên trong tán rừng. Những quả mít lớn này rất được coi trọng trong rừng. Ngày nay, quả mít được tìm thấy mọc khắp châu Á và châu Phi, nhưng nơi sinh, bản địa ban đầu của chúng được cho là ở đây. Phía Tây, ở những ngọn đồi, những động vật ở phía nam Ấn Độ, một đàn nhỏ đuôi dài đang làm một bữa tiệc mít vào giờ ăn trưa. Nhưng quyền sở hữu một cây như vậy đang bị tranh chấp gay gắt. Một cuộc xâm lược đang diễn ra. Một đàn lớn hơn và mạnh hơn của những câu chuyện về sư tử đã chiếm lấy cây xua đuổi đàn nhỏ ra. Nhưng đối với những con khỉ chiếc đuôi dài, gần như không thể bị đói vào thời điểm này trong năm. Luôn có một cây ra quả khác dành cho chúng. Ở phía Bắc, những con khỉ say xỉn đã thức dậy, tệ hơn một chút mà. Những kẻ săn mồi như báo là chuyên gia trong việc phát hiện điểm yếu và khai thác chúng. Và những con khỉ uể oải trông giống như con mồi dễ dàng. Chúng thường đủ nhanh nhẹn để trốn tránh một con báo đã mất đi yếu tố bất ngờ. Nhưng không phải vậy. Ngày nay, đối với những loài động vật sống ở vùng đất bốc hơi nước, hố nước là nơi trú ẩn. Hàng chục loài cùng chia sẻ nguồn nước, như thể chúng đã đồng ý về một thỏa thuận ngừng bắn, nhưng không phải tất cả đều hạ vũ khí. Lúc này là giữa buổi chiều ở đồng cỏ Ấn Độ, vào thời điểm cao điểm của mùa hè, nhiệt độ có thể lên tới hơn 45 độ C. Làm mát cho hổ là một nhiệm vụ đơn giản. Chúng là những người yêu nước của thế giới mèo. Nhưng tất cả các sinh vật lớn và nhỏ đều tìm kiếm bùn và nước để làm mát. Với thân hình to lớn và rất ít tuyến mồ hôi, tê giác Ấn Độ một sừng phải sử dụng bùn để giữ mát. Khi bùn khô đi, nó sẽ làm ngạt thở bất kỳ ký sinh trùng da nào
mà tê giác đang mang theo. Trâu rừng quý hiếm của Ấn Độ cũng tìm nơi ẩn náu, tránh cái nóng và côn trùng cắn chúng. Giống như trẻ con đối với con khỉ bơi, buổi chiều có nghĩa là giờ chơi và chiến đấu dưới nước. Tất cả dưới sự giám sát cẩn thận của những con cái lớn tuổi hơn trong bầy đàn. Giám sát trẻ em khi chúng chơi là một cách mà những con cái tuổi mới lớn học kỹ năng làm mẹ của chúng. Hầu hết các loài động vật sử dụng hố nước dường như đã đạt đến một mức để tất cả chúng có thể tận hưởng những lợi ích của nó. Nhưng luôn có những nguy hiểm chờ đợi khi nhiệt độ buổi chiều tăng cao. Mặc dù chúng cần nước, nhưng những con hùa đóng cảnh giác ở mép nước. Những con cá sấu dưới nước rất đói. Phát triển dài tới 5 mét. Cá sấu cướp nước của Ấn Độ được coi là chỉ là những con cá sấu cỡ trung bình. Hươu là loài động vật lớn hơn. Những con mồi chúng thường săn. Nhưng chúng có thể nhịn ăn trong nhiều tháng, nên thời gian đứng về phía con cá sấu này. Một ngày nào đó, một con hươu sẽ thua cuộc và con cá sấu sẽ được khen thưởng vì sự kiên trì của nó. Trong khu rừng gần đó, một con chó rừng vàng mẹ đang vật lộn để giữ đàn con của mình. Chó con được cho ăn. Lãnh thổ của cô ấy rất khó khăn so với các đàn chó rừng lớn hơn, nên khu vực săn mồi của cô ấy đang bị xóa sạch. Chó con của cô ấy được cho ăn 2 giờ một lần, nên cô ấy chỉ có một khoảng thời gian ngắn để săn mồi cho gia đình. Một cô con gái lớn sẽ trông chừng chó con khi cô ấy đi tìm thức ăn. Chó rừng vàng là một trong những loài chó hoang thành công và phân bố rộng rãi nhất, với phạm vi bản địa trải dài từ Hy Lạp đến Thái Lan và xa về phía nam như Tanzania. Nhưng con chó rừng này không may mắn như vậy. Việc tự đi săn khiến nó gặp nguy hiểm và giảm thiểu cơ hội thành công của nó. Một xác chết đã thu hút nó đến hồ nước. Nhưng một con chó rừng lớn hơn từ một bầy đàn giáp ranh đã ở đó.
chấm dứt cơ hội của con cái nhỏ tìm kiếm thịt để giúp nó nuôi đàn con nhỏ của mình. Một số động vật non tốt hơn nhiều, khiến con voi con này phải chịu sự che chở của mẹ. Con voi con này không có gì phải sợ và có thể khám phá niềm vui dưới nước. Phải mất một thời gian để làm quen với việc sử dụng nước. Với tới 40 giác quan trong cơ thể chạy qua nó. Đây là một phần giải phẫu quan trọng cần làm chủ. Và cũng là một phần cực kỳ nhạy cảm. Bằng cách đặt đầu voi xuống đất, voi có thể cảm nhận được rung động từ các động vật gần đó với chi tiết. Nhưng thậm chí còn mạnh mẽ hơn là khả năng ngửi của voi. Với khứu giác có thể mạnh hơn nhiều lần so với chó. Có lẽ rất ít thứ thoát khỏi sự chú ý của voi, đặc biệt là khi chúng bảo vệ con non của chúng. Sau khi mang thai kéo dài gần 22 tháng, con non dài nhất trong số các loài động vật có vú này sẽ được mẹ, dì và chị em chăm sóc thêm 10 đến 15 năm nữa. Mới chỉ vài ngày tuổi, con non này đã nặng khoảng 90 kg và cao khoảng 1 mét. Nhưng khi có hổ, nó vẫn gặp nguy hiểm và phải được đàn bảo vệ tốt. Đây không phải là con mồi mà hổ đang tìm kiếm, nhưng có rất nhiều loài động vật để nó lựa chọn. Và trước khi ngày kết thúc, nó sẽ giành được danh hiệu là thợ săn hàng đầu của khu rừng Ấn Độ. Khi ngày mới Ấn Độ bắt đầu đến, nhiệt độ ở vùng đất thấp vẫn rất nóng. Chỉ cần một làn gió nhẹ, đồng cỏ có thể ngột ngạt và các loài động vật di chuyển chậm chạp như thể đang ngất ngây. Những con chó rừng trẻ đã tách khỏi đàn vẫn đang săn mồi. Sau một ngày dài nóng nực, loài hươu đang gặm cỏ ở mức thấp và có thể là cơ hội tốt nhất để kiếm bữa ăn mà những con chó này sẽ có hôm nay. Chúng tiến về phía trước, đàn hươu chọn ra một con kiến lớn, con này đực. Những kẻ săn mồi như chó rừng thường nhắm vào những con nhỏ, yếu và chậm. Nhưng hôm nay, cặp chó này đang theo đuổi phần thưởng lớn nhất cho nỗ lực của mình. Trong bụi rậm, con kiến đực có rất ít cơ hội trốn thoát. Nó lao về phía bãi đất trống hơn, nơi nó có thể đạt được chuyến bay đầy đủ. Nhưng những con đói thì nhanh hơn. Khi ngày tàn và nhiệt độ mát mẻ trên sàn rừng, một cuộc chiến giành quyền giao phối lâu đời đã bắt đầu. Những con rùa này chỉ được tìm thấy ở Tây Nam Ấn Độ. Chúng nghỉ ngơi vào ban ngày và trở nên năng động vào cuối buổi chiều.
hai con đực này có một vấn đề cần giải quyết. Ai sở hữu mảnh đất này và có quyền giao phối với một con cái? Con đực trẻ hơn bên trái hy vọng sẽ truyền đạt được thông điệp của mình về nhà, nhưng anh ta sẽ không giành được một con rùa cái nào vào đêm nay. Chiến lợi phẩm của cuộc chiến thuộc về kẻ chiến thắng. Anh ta có thể cảm nhận được rằng con rùa cái đã sẵn sàng giao phối. Nhưng trước tiên anh ta phải thì thầm những lời ngọt ngào theo kiểu rùa. Có vẻ như con rùa đực có một tiết mục hạn chế. Và phụ nữ thích đàn ông ít nói. Cuối ngày, kênh kênh Ấn Độ bị thu hút bởi một xác chết. Một con trâu đã chết trong cái nóng mùa hè. Và đám đông những kẻ ăn xác thối đang tụ tập. Mùi hương đã lan tỏa khắp khu rừng. Mẹ chó rừng thiếu, cả thức ăn và sữa đều biết rằng đây có thể là cơ hội cuối cùng của cô ấy trong ngày hôm nay, để có một bữa ăn nuôi sống gia đình. Những chú chó còn hiếm khi bị bỏ lại một mình, nhưng cơn đói đang đẩy những chú chó này đến cực độ. Cô con gái tuổi mới lớn của cô ấy tham gia cùng cô ấy để dò thám mùi hương. Có sự cạnh tranh giữa các loài khi một cơ thể đang được chia cắt. Ken phải rút lui khi một con lợn rừng đến. Trong khi những con lợn cái di chuyển theo nhóm được gọi là máy giò, những quả bóng đực lớn thường đơn độc. Với một vết cắn làm đứt xương, những con vật khác khôn ngoan khi tránh chúng. Nhưng gia đình chó rừng đói nhiều hơn là khôn ngoan ngay bây giờ. Trên khắp Ấn Độ, đêm sẽ sớm buông xuống, mang đến mối nguy hiểm mới. Những người thợ săn sẽ có mưa miễn phí trong rừng và đồng cỏ. Cho đến lúc đó, chỉ còn vài giờ ngắn ngủi trong ngày để động vật hoang dã tồn tại. Con hổ đang rình rập. Cô ấy là một thợ săn. Lúc chạng vạng có nghĩa là cô ấy tỏa sáng trong ánh sáng mờ ảo của bình minh và hoàng hôn. Sáng sớm này có rất nhiều hươu ở hố nước, bao gồm cả một con mèo lớn với một khập khiễng rõ ràng. Đã đến lúc con hổ lặng lẽ quay trở lại vũng nước trong, hy vọng gặp lại con báo gẫm nhỏ. Cô ấy vượt qua những con khỉ cảnh giác. Hua Samba, bình thường cảnh giác vẫn đang lội nước, là mục tiêu lý tưởng cho một con hổ. Nếu cô ấy tấn công khi chúng đang ở dưới nước, chúng sẽ cần phải đi bộ trước khi chúng có thể chạy. Bùng nổ ra khỏi các khối. Sự hiện diện của cô ấy được truyền đi để mọi người nghe thấy. Nhưng đã quá muộn đối với một trong những con hươu Samba.
cố cắn đứt xương sống của cô ấy, đảm bảo một cái chết nhanh chóng cho con. Hô! Đêm vẫn chưa bắt đầu và công việc của con hổ này đã hoàn thành. Cô ấy có những đứa con ẩn náu xa trên những ngọn đồi, nên việc mang bữa ăn về nhà sẽ là một hành trình dài đối với cô ấy. Khi ngày sắp kết thúc, có một sự thay đổi trong số các loài động vật của Ấn Độ. Những thợ săn đêm đang thức dậy và chờ bóng tối buông xuống, trong khi những loài động vật ban ngày đang rút lui về nơi trú ẩn mà chúng sử dụng để được an toàn sau khi mặt trời lặn. Những chú chó rừng con vẫn còn một mình. Gia đình của chúng vẫn chưa trở về, và những chó còn quá nhỏ để tự vệ. Nếu không có người giám hộ trưởng thành, chúng khó có thể vượt qua đêm. Như thể để cảnh báo về mối nguy hiểm của chúng, một đàn khỉ đầu chó tiến đến hàng, khiến lũ chó con hoảng sợ. Khi thấy xác trâu nước, những con chó rừng trưởng thành không thể chờ đến lượt mình nữa. Chúng phải ăn hôm nay nếu muốn đàn con của chúng sống sót. Nhưng chúng phải trở về hàng trước khi trời tối vì cùng lý do. Nhưng chia sẻ bữa ăn với lợn rừng là một trò chơi nguy hiểm. Những con chó rừng đói thậm chí còn cắn nhau khi vội vã để kiếm thức ăn. Khi nhiệt độ trong ngày giảm xuống còn 20 độ, tê giác trở nên năng động hơn. Đầu buổi tối là thời điểm lý tưởng để gặm cỏ, nhưng hai con tê giác này lại có những thứ khác trong đầu. Một con đực bị thu hút bởi mùi của con cái. Những con vật này hiếm khi hòa nhập với nhau, và tối nay cũng không ngoại lệ. Nhưng trong thế giới tê giác, một cuộc chiến nhỏ cũng là một phần của dạo đầu cũng như đuổi bắt. Kiểu tán tỉnh này, hành vi có thể kéo dài trong nhiều ngày. Nhưng đối với hai người này thì đêm nay là đêm. Giao phối có thể mất hơn 1 giờ. Và khi xong, con cái sẽ đi lang thang và mong đợi không còn liên quan gì đến con đực nữa. Bóng tối đã đến, nó sẽ che giấu nhiều hành động chết người, nhưng nó cũng là lớp áo bảo vệ cho nhiều loài động vật, che giấu chúng khỏi con mắt tò mò của thợ săn. Khi bóng tối buông xuống khắp Ấn Độ, đã đến lúc nhiều loài động vật bắt đầu công việc trong ngày của chúng. Ca đêm đang đến. Hồ nước hoạt động cả ban đêm lẫn ban ngày, hàng trăm con mắt sáng lên từ bề mặt của hồ. Một số trong những con mắt này thuộc về những kẻ săn mồi cá sấu.
ép nhảy lên để thoát khỏi chúng khi những con cá sấu học cách săn mồi. Cách tốt nhất để chúng bắt ếch là dồn chúng vào một bờ. Nhưng những kẻ cướp trẻ này không đơn độc. Ngoài ra, những con trưởng thành đang sử dụng một kỹ thuật tương tự trên cá. Làm việc cùng nhau để dẫn chúng trở thành một bữa ăn. Cá sấu là một trong số ít loài cá sấu mà cả cha và mẹ đều chăm sóc con non trong vài tuần sau khi trứng nở. Vì vậy, đây có thể là một gia đình cá sấu cùng nhau đi săn. Nhưng cá sấu là loài ăn thịt đồng loại. Vì vậy, những con non sẽ khôn ngoan để giữ vùng nước nông. Một số loài động vật như gấu lười ở Ấn Độ và Sri Lanka hầu như chỉ là động vật sống về đêm. Kẻ săn mồi mà những con gấu này cảnh giác nhất là con người. Loài cây hương thông thường giống sông này có nhiều điều phải lo lắng. Một con báo đã bắt được mùi của cây hương và đang rình rập nó. Cơ chế phòng thủ chính của cây hương là giải phóng mùi khó chịu từ bên dưới đuôi của nó. Nhưng giống như hầu hết các loài động vật, cách phòng thủ đầu tiên của chúng là chạy trốn. Chúng là những chuyên gia leo trèo. Báo hoa mai là loài mèo lớn có khả năng leo trèo cao nhất, nhưng chúng không phải là đối thủ. Còn cầy hương không có nơi nào khác để đi khi báo hoa mai cẩn thận đi xa hơn ra ngoài trên một cành cây để kiếm thức ăn. Với một cú nhảy thực sự là tử thần, cây hương nhảy đến nơi an toàn để lại báo hoa mai chỉ còn là một chiếc mũ mắc kẹt trong một cây. Trong một hang ngầm, một con trăng Ấn Độ cái đang cuộn chặt quanh đống trứng của mình. Trong 2 tháng, nó đã canh gác chúng, thỉnh thoảng run rẩy để giữ ấm cho chúng. Nhưng nhiệm vụ của nó đã hoàn thành. Con của nó có thể tự giải thoát khỏi những quả trứng da của chúng bằng cách cắt đường vào thế giới bằng một chiếc răng trứng sắc nhọn. Với chiều dài lên đến nửa mét, những con trăng non này đã sẵn sàng săn những loài động vật nhỏ như chuột. Nhưng nguồn dinh dưỡng từ trứng của chúng có nghĩa là chúng vẫn còn vài ngày nữa trước khi phải giết. Dưới sự che chở của bóng tối, con trăng Ấn Độ mới nở này đang tìm đường đến một con suối gần đó để thức uống đầu tiên. Giống như hầu hết các loài trăng nhiệt đới, con trăng non này là một vận động viên bơi lội tuyệt vời. Nó thường săn mồi từ dưới nước. Nó có thể ở dưới nước tới 30 phút mỗi lần. Nó không phải là loài săn mồi duy nhất sử dụng dòng suối này.
Nó trông giống như một con mèo nhà trở nên hoang dã, nhưng đây là một loài mèo hiếm. Chúng sống với số lượng nhỏ trên khắp châu Á và có thể nặng hơn 10 kg. Như tên gọi của chúng nổi tiếng với việc săn mồi. Nhưng những con mèo này đủ mạnh để bắt những con bê nhỏ và chó. Một con rắn nhỏ chỉ là một món ăn nhẹ cho một con mèo. Kết thúc cuộc đời của con trăng Ấn Độ non ngay khi nó bắt đầu. Một con báo kéo con mồi của mình qua những chồi non xanh tươi. Đây là cuộc đua với thời gian. Lũ kền đã ở trên trời và đang quét quang cảnh. Sự xuất hiện của chúng sẽ thu hút sự chú ý không mong muốn. Và con báo cái biết rằng nó phải đưa con mồi vào nơi ẩn náu càng nhanh càng tốt. Bận rộn với việc giao phối trong vài ngày qua, báo phải ăn những gì chúng có thể ăn càng nhanh càng tốt. Sự xuất hiện của một con hổ có nghĩa là báo sẽ phải từ bỏ con mồi của mình ngay lập tức, hoặc chính nó sẽ bị giết. Bữa ăn đã kết thúc đối với con báo cái này. Leo trèo giỏi hơn nhiều so với hổ. Báo tìm đến nơi an toàn trên những cành cây cao, phía trên con mồi mà nó đã bỏ lại. Hổ có thể là loài động vật tuyệt vời, nhưng chúng không kiêu hãnh. Và không có gì đáng xấu hổ khi ăn cắp bữa tối của người khác. Săn bắt là chuyện hên xui. Đối với một con hổ như Bobo, việc kiểm ăn đáng tin cậy hơn nhiều. Con báo cái chỉ có thể quan sát và chờ đợi. Tán cây Banhavgat một lần nữa lại tràn ngập những mầm non và sự sống mới. Nhiệt độ giảm xuống khi mùa hè kết thúc và những tháng mùa đông lạnh giá bắt đầu. Lòng suối khô khốc và nóng như thiêu đốt, giờ lại chảy. Với những cơn mưa, côn trùng ở khắp mọi nơi và cả những kẻ săn mồi của chúng nữa. Một cặp xéo di cư báo hiệu mùa đông bắt đầu bằng sự xuất hiện của chúng. Trong những khu rừng của Ấn Độ, sự khác biệt giữa sống và chết thường là may mắn. Mẹ thiên nhiên không thiên vị. Và khi đêm này kết thúc và một ngày mới bắt đầu, trò chơi sinh tồn được thiết lập lại. Một số loài động vật đã vượt qua bất lợi, trong khi những loài khác đã bị bắt vì lợi ích lớn hơn của khu rừng. Điều quan trọng là vùng hoang dã này vẫn tồn tại sự sụp đổ của nhóm động vật độc đáo này, một nơi không giống bất kỳ nơi nào khác. Một khu bảo tồn động vật hoang dã ẩn sau những bức tường pháo đài đồ sộ của dãy Himalaya.